màu da tôn hồng đào. Tô màu hồng này BC, pha màu đỏ tươi này và màu cam với nhau ra màu này. Dùng hai cây cọ, một tô màu, một bơ lên nước, tô ở vai, bơ lên màu da. Tương tự ở mặt, tô hai má và trán. Phần cánh tay, dùng màu cũ pha thêm một ít màu tím pastel và nâu, màu để tô bóng cho da. Phần bóng quần áo lên da, có thể thay bằng màu tím, thôi cũng được. Lần nét lần một, với màu này cũng được. Pha màu nâu đỏ cộng đỏ đậm, pha trực tiếp vào màu cũ, được màu này. Dùng màu này để lần nét lần hai. Phần bóng ở cổ, lăn ở phần da. Thành của đây